dòng sông này chảy giữa lòng tôi như con sông nôn nao thương về quê ngoài lâu quá không về thăm bên ngoài buồn ngoài này nặng gánh gia đình nên bỏ ngoài phải không cô tôi cho con lắm ngoài ơi con nào dám đâu nghĩ vậy mẹ con sinh con ra là con gái nên tánh nó trầm ngâm nhưng nỗi ngoài con vẫn thương đông ai nuôi cháu ngoại thì xa cháu nội thì gần chứ con thì vẫn một lòng thương ngoài vô nhà ngoài nghèo xíu dèo ở yên sông bờ kinh tắt thành lời mùa này mưa gió trượt chân đường về ngoài sáng đi chiều tươi công việc bên chồng con phải đảm đương nên lâu không về thăm đi ngoài buồn ngoài ngoại ơi con là đứa cháu mồ côi mà ngoại nuôi khôn lớn từ mỗi lớn năm lớn bảy tuổi đầu ngoài từng kể con nghe đắng đánh cả mương trăm ba con đã qua đời khi hay tin mẹ trải ùa xa trận đánh bày trực thăng lồng lộn trên đầu đã giết chết ba con trời ơi trong một giờ mà đau thương trong phủ lấy đau thương ngoài xe gốc dài thu chích lên đầu con dành thân trăng từ đó ngoài thương yêu cháu mồ côi của ngoài con nhớ trong lòng không dễ gì quên ngoại ơi dòng sông này gắn bó cả đời con bởi mong nước in sâu dáng hình của ngoài bởi miền đất kiên trung in quê hương thành lời hơn 30 năm rồi chữ nhân nghĩa sang lòng xuống con như thế gian ngoại già bắt cá hay rau lòng thanh bạch tròn đời cống tay đồi con chợt nhớ đến câu nguyên nhân sanh hà nhân du lộc đè sanh thao hà thao du canh mới đây rồi ngoài già trăm tuổi để lại trong con một nỗi nhớ trên đời ngoài già ở gốc liều tranh lâu chưa thấm đành gia con nay về thăm ngoài hiên sông rung rung gậy trúc ngoài hôm con ngậm ngùi bông ai thắp thân dưới trăng có phải ăn dài phong quân về thăm sớm nhỏ để nhớ lại ngày nào sống bom bom
còn mịt mờ trong khói lửa người bơm bò sông dưới cầm hồng. Các anh đã dựng lại tấm lều tranh trên đồ có duyên ấm mỉm cười giờ dối giả bước chán rượu cần em ăn tới mời anh tiệc tương xót nhưng tình nghĩa đậm đà kể từ ngày anh đi chiến đấu miền xa tính đến nay ta bốn mùa là rồi anh mới ghé vào đây anh có thấy sớm làng nay đổi khác sông bóng bóng lại vang lần tiếng nhạc lần tiếng dài gõ nhịp dưới trời khuya bình minh đang đàn chim ríu rô rít em tiễn anh ra cổng làng chơi đôi mắt thương giặt đá rồi anh lo xây dựng quê hương cho đất nước thêm giàu thêm đẹp mai mong ghé vào đây em lại đẩy anh bán nước và anh nghe dừng bước trên đường chiến đấu bóng anh khuất mèo chuông dài theo những chiếc dài vàng dọc núi rừng xa chân ơi chữ hiếu ông cấp quân chưa làm truồng bốn phân sao cha đỡ xa đi trong lặng lẽ âm thầm cha đó quân đi sao cách mấy quan hà cha ơi cháu biết trần gian xưa nay chỉ là cõi tạm nhưng sao cha vội vàng lì bỏ xa đây nắng mây nghiêng con trách nắng dội xế chiều trời mới sáng con trách trời sao dội tôi cha ơi sao dội lìa cha quên mà xa đi đi mai không về cha ơi cha nằm đó cha có nghe con gọi cha không cha ơi cha ơi sáng mai đầy đúng 8 giờ sẽ là lễ đồng quan khi cổ áo quan từ từ di chuyển là thân xác của cha thân xác của cha sẽ vĩnh viễn xa mây ấm tấm thương này mây
bay. Cha ơi, cha đi con đường nào mẹ và các con còn trong còn đời? Cho cha đi con đường này làm danh biệt ngay từ đây. Sao đành địa bỏ quân thơ mà xa đi mãi thiên thu cách đi từ đây. Trần gian âm cảnh đôi đường cha bỏ đi rồi đi mãi ngàn thu. Trần gian lạc lòng mơ vơ từ nay cách đi không bóng gì gặp nhau. Thôi kể từ nay cha con không còn nữa, cha bỏ mái ấm thân thương đi mãi không về. Không còn cha ở trên đời, con như tan nát nghẹn ngào lệ rơi. Bao nhiêu bao vật trên đời cũng không bằng tình cha đã một đời cho con. Cha ơi, hôm nay các con các cháu được gần cha trong giây phút này gọi là lần sau cuối. Vì kể từ cha con dương thế, cha về nơi ấm cạnh. Cha hỡi cha con. Gọi cha ơi mà sao
con rơi theo tiếng lòng nức nở. Mây vô buồn vắng kinh cả trời cha nay xa lánh cõi trần, nhưng hình bóng ấy vẫn ngời tiếng con. Thâm tình sanh tờ bằng non con chưa đền đáp nghĩa ân một ngày. Ngồi nhớ